Thương Vũ Kiếp, tập 33, lời thề của ngày hôm qua. Vũ trụ bao la, tinh tú ngập trời. Dưới trần thế, gió đêm men theo bờ đê Kim Sa thổi tới thanh mát. Đó là đêm 25 tháng 7 năm 1999. Thế nhưng, trước khi Lục Thanh có thể hòa mình vào sự tĩnh lặng của dòng sông, chàng đã phải trải qua một bầu không khí ngột ngạt đến nghẹt thở. 8 giờ tối hôm ấy, tại phòng họp của nhà máy cơ khí, Lục Thanh cùng hơn 20 người, hầu hết là các học viên Pháp Luân Công đã lớn tuổi, ngồi lặng im. Không gian trĩu nặng, Lục Thanh giờ đây đã trở thành đối tượng bị phòng 6010 giám sát trọng điểm. Bí thư đảng ủy Phương Quốc Hoa đứng đó, dõng dạc ép buộc từng người phải nhận rõ hình thế, kiên quyết vạch rõ giới tuyến với Pháp Luân Công. Và rồi, họ bị ép xem một tiết mục truyền hình, một tiết mục vô cùng chấn động. Đoạn video ấy kéo dài đằng đẵng 20 phút. Trên màn hình là hình ảnh của Vương Kiến Dân, vị trạng phó trạm phụ đạo ngày nào. Nay, ông ta đeo kính, hai tay cầm giấy đọc lá thư sám hối, tuôn ra những lời phỉ báng tà ác, ca tụng chính quyền, để rồi cuối cùng khóc lóc lã chã. Chứng kiến cảnh tượng ấy, tâm trí Lục Thanh như bị dán những đòn liên tiếp, trải qua 4 cung bậc cảm xúc dữ dội. Đầu tiên là không dám tin, Vương Kiến Dân tuyệt đối không phải là người như vậy. Tiếp theo đó là sự phẫn nộ dâng trào trước những lời phỉ báng kinh tởm. Rồi chàng lại thấy thật buồn cười, một sự tương phản quá đỗi mỉa mai. Để rồi cuối cùng, đọng lại trong tâm can chỉ còn là một nỗi bi thương sâu thẳm. Ngồi cạnh đó, Bạch Phi và Lưu Kiếm Phong cũng bàng hoàng, sững sờ trước sự gục ngã thảm hại của một người từng chung đường tu luyện. Cuộc họp áp bức rốt cục cũng tàn. Lục Thanh bước ra ngoài, không nói một lời. Chàng lặng lặng giao lại chiếc xe đạp cho Bạch Phi, để người anh em trở về thôn Tam Cô trước. Còn mình chàng chọn cất bước cô độc dọc theo bờ đê Kim Sa lộng gió. Cơn bão táp ập xuống từ đêm 22 tháng 7 vẫn đang gầm rít, bao trùm lấy vạn vật. Ngay lúc này đây, dưới ánh sao trời lấp lánh và tiếng nước róc rách vọng lại, Lục Thanh vô cùng cần một khoảng không gian tĩnh mịch. Chàng cần phải gỡ rối những suy tư đang cuộn trào, những mảnh vỡ của niềm tin đang va đập điên cuồng trong tâm trí. Ngước nhìn là những ngày qua, sinh mệnh nhỏ bé của Lục Thanh đã phải oằn mình hứng chịu một chuỗi xa luân chiến khốc liệt. Những đợt oanh tạc không ngừng nghỉ nhằm bẻ gãy tận cùng ý chí. Bắt đầu từ chuyến đi thỉnh nguyện mang tâm thái tráng sĩ một đi không trở lại vào ngày 22 tháng 7, kết cục lại bị chặn đứng ở Bắc Lĩnh. Tiếp đó là đêm đen bị thẩm vấn, bị lục soát nhà cửa, kéo theo sau là những ngày dài đằng đẵng bị lãnh đạo và đồng nghiệp luân phiên bao vây làm công tác tư tưởng. Nay, chàng không còn được tự ý rời khỏi nhà máy nữa, nhất cử nhất động đều nằm trong tầm ngắm. Đó không chỉ là những sự kiện trên bề mặt, mà là một khối áp lực vô hình khổng lồ đè nát cõi lòng. Lục Thanh cảm thấy ngạt thở. Xung quanh chàng, TV và đài báo rợp trời ngày đêm tung ra những lời vu khống. Dọc các hành lang là những cái chỉ trỏ, những tiếng xì xầm to nhỏ của đồng nghiệp, rồi những cuộc ghé thăm, khuyên răn luân phiên không một phút ngừng nghỉ. Nhưng cứ sâu vào tim chàng nhất lại là tiếng khóc nức nghẹn ngào hòa trong những cú điện thoại dồn dập của cha mẹ từ chốn quê nhà. Áp lực tràn ngập trong từng hơi thở, phong tỏa mọi không gian. Và đêm nay, điểm tựa cuối cùng là Vương Kiến Nhân cũng đã quỳ gối phản bội. Dồn nén đến tận cùng, khoảnh khắc tăm tối nhất của cõi lòng đã hiện hữu. Một câu hỏi mang tính cốt tử vang lên, giăng xé tâm can. Pháp Luân Đại Pháp mà mình tu luyện 3 năm qua, rốt cuộc là thật hay giả? Sự dao động sâu sắc này không vô cớ mà sinh ra. Kể từ ngày 18 tháng 7, khi đang tĩnh công đã tọa trong tư thế song bàn, Lục Thanh kinh hãi nhìn thấy hình tượng quỷ vương Satan. Ngay sau khoảnh khắc đó, thiên mục của chàng đã đóng lại hoàn toàn. Chàng không còn nhìn thấy bất kỳ không gian khác nào nữa. Mọi thứ vụt tắt, hệt như một người phàm phu tục tử. Nếu Đại Pháp là chân chính, tại sao lại phải chịu một kiếp nạn đả kích tàn khốc đến nhường này? Ngồi thu mình, ôm chặt lấy hai đầu gối trên triền đê, Lục Thanh chìm sâu vào một cõi cô độc tận cùng. Chàng ngẩng đầu hỏi phồm trời cao thẳm. Thiên khung bao la chỉ đáp lại bằng một mảng xanh đen câm lặng. Chàng cúi đầu hỏi mặt đất bao dung, mặt đất cũng im lìm không một tiếng vọng. Giữa bức tranh u tịch ấy chỉ có tiếng gió đêm khẽ thổi, tiếng sóng nước Kim Sa vỗ bờ rào rạc, cùng tiếng ếch nhái nỉ non. Cả vũ trụ dường như đang nín thở, thử thách một sinh mệnh đang chới với giữa lằn ranh của đức tin và ảo ảnh. Nhưng chính trong bóng tối tưởng chừng như nuốt chửng tất cả ấy, uy ân của chúng thần trên cao đã làm bừng tỉnh một lời thệ ước vốn nằm sâu thẳm trong sinh mệnh người tu luyện. Dòng ký ức chậm rãi đưa Lục Thanh trở về. Một đêm đầu hè của 3 năm về trước, bên khung cửa sổ ký túc xá đầu bắc thôn Tam Cô. Đêm hôm ấy, bầu trời cũng sâu thẳm, những vì sao cũng sáng rực rỡ như đêm nay. Một chàng thanh niên, hai hàng lệ nóng tuôn rơi,
đôi tay trân trọng nâng cuốn truyện pháp luân lấp lánh ánh vàng kim. Trái tim chàng lúc ấy tràn ngập một niềm cảm ơn vô hạn vì đã may mắn đắc được đại pháp chân tu, điều mà vạn cổ khó gặp. Đối diện với chúng thần trên cao, đối diện với đồ hình pháp luân do chính tay mình vẽ nên, chàng thanh niên của 3 năm trước đã cất lên một lời thề son sắt, khắc cốt ghi tâm. Đệ tử Lục Thanh, ngày hôm nay đắc đại pháp này, đời này không còn gì hối tiếc. Trừ đại pháp, Lục Thanh không còn mong cầu gì khác. Định rõ tu luyện đến cùng, công thành viên mãn. Lời thề thiêng liêng ấy dội về từ quá khứ, như một đạo ánh sáng chọc thủng màn sương đen của sự hoài nghi. Nước mắt Lục Thanh lại giàn giụa tuôn rơi. Ngay lúc này, chàng chợt đại ngộ ra một chân lý vĩ đại. Thiên mục mở hay đóng, nhìn thấy hay không thì có gì là quan trọng. Từ thuở ban đầu bước vào cửa Phật, bản thân chàng đâu có mong cầu đại pháp sẽ ban cho mình thần thông hay năng lực siêu thường. Chàng kiên định tu luyện chỉ bởi vì một điều duy nhất, tận sâu trong sinh mệnh, chàng biết rõ đây chính là chính pháp, là chân pháp, là Phật pháp. Chẳng phải tìm đâu xa xôi, bằng chứng hiển hiện nhất cho sự thật, chính là sự tái sinh của một sinh mệnh. Hồi tưởng lại 3 năm tu luyện trôi qua, sự thăng hoa về tâm tính đã gột rửa Lục Thanh, biến chàng thành một con người hoàn toàn khác, thanh tịnh hơn, vô tư hơn, cao thượng hơn. Sự cải biến sinh mệnh chân thật ấy chẳng phải chính là uy đức, là hồng ân to lớn của Pháp Luân Đại Pháp hay sao? Đó là sự thật tuyệt đối, mà không một thế lực dối trá nào có thể che đậy hay xóa nhòa. Khi nội tâm đã liễu ngộ chân lý, thì mọi lời phỉ báng, bôi nhọ hay những tiếng cười nhạo mỉa mai của thế gian, phút chốc hóa thành mây khói hư vô. Lục Thanh nhận ra, thế gian này dẫu có phồn hoa rực rỡ, vạn lượng hoàng kim chất cao như núi, cũng chẳng thể sánh bằng nửa câu chân ngôn của bậc giác giả. Nhìn lại dòng chảy lịch sử, Chúa Giêsu hạ thế truyền đạo để cứu rỗi thế nhân mà còn phải chịu phán xét, bị đóng đinh trên cây thập tự giá. Vậy thì ngày nay, sư phụ của chàng truyền bá đại đạo ra thế gian, gặp phải ma nạn kinh thiên động địa này, âu cũng là điều tất yếu mà những bậc đại giác phải gánh chịu. Niềm tin trong Lục Thanh một lần nữa lại kết lại thành khối kim cương bất khả xâm phạm. Từng giọt nước mắt rưng rưng của Lục Thanh khẽ rơi xuống, hòa nhịp cùng tiếng sóng nước kim sa rì rào trong đêm vắng. Và rồi, ngay tại khoảnh khắc tâm hòa ái ấy, một cảnh tượng vô cùng thánh khiết và tráng lệ đã diễn ra. Trong một không gian khác, ngay trước mặt chàng, một đóa hoa thanh liên vô vàng cao quý, tỏa ra đạo đạo thần quang rực rỡ, đang từ từ khoan thai hé nở. Đóa hoa vĩ đại ấy hiển lộ như một lời ấn chứng thiêng liêng từ thiên thượng, ấn chứng cho ý chí kim cương và lời thề bất diệt của một sinh mệnh chân tu. Xin mời quý vị đón xem tập tiếp theo của Thương Vũ Kiếp. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Thương Vũ Kiếp của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vẹn thiên truyền, xin mời quý vị ghé thăm trang Chánh Kiến, chánh kiến.art.